Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu 3 nội dung tiếp theo nữa nhé. 1.7 thực phẩm người bệnh gan nhiễm mỡ nên ưu tiên trong thực đơn hàng ngày. 2. 4 bài thuốc trị gan nhiễm mỡ hiệu quả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi vào tìm hiểu nhé. Nội dung đầu tiên sẽ tìm hiểu về 7 thực phẩm người bệnh gan nhiễm mỡ nên ưu tiên trong thực đơn hàng ngày. Nếu được phát hiện và điều trị sớm, gan nhiễm mỡ có thể chữa khỏi mà không ảnh hưởng nhiều đến chức năng gan hoặc hạn chế biến chứng. Trong đó, dinh dưỡng là yếu tố quan trọng hàng đầu trong điều trị và phòng ngừa biến chứng của bệnh. Mục tiêu chính của chế độ ăn kiêng gan nhiễm mỡ là loại bỏ chất béo tích tụ ở vùng bụng. Nó giúp giảm sự tiến triển của chất béo trong gan. Ngoài ra, chế độ ăn kiêng gan nhiễm mỡ rất thích hợp cho những người bị vàng da. Đây là một biện pháp phòng ngừa để đảm bảo rằng tình trạng gan không trở nên tồi tệ hơn. 1. Giảm cân giúp giảm lượng mỡ trong gan. Gan nhiễm mỡ là tình trạng tích tụ mỡ hay chất béo trong tế bào gan. Ở giai đoạn đầu, tình trạng nhiễm mỡ thường chưa ảnh hưởng nhiều đến chức năng gan, nhưng theo thời gian, bệnh sẽ phát triển ngày càng nghiêm trọng và dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm. Giảm cân nhằm mục đích giảm lượng calo cung cấp cho cơ thể hàng ngày là một phần quan trọng trong việc kiểm soát bệnh gan nhiễm mỡ. Giảm cân vừa phải, khoảng 3 đến 5% trọng lượng cơ thể có thể làm giảm lượng mỡ trong gan, một số người giảm tới 10%. Vì bệnh gan nhiễm mỡ thường liên quan đến béo phì, kháng insulin, hội chứng chuyển hóa và tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch, nên giảm cân là một trong những mục tiêu chính và chế độ ăn uống có thể giúp giải quyết vấn đề này. Chế độ ăn kiêng cho bệnh gan nhiễm mỡ bao gồm nhiều trái cây tươi và rau quả, ngũ cốc nguyên hạt và chất béo lành mạnh. Kiểm soát khẩu phần là một khía cạnh quan trọng khác của bất kỳ chế độ ăn kiêng gan nhiễm mỡ nào. Tập thể dục 30 phút mỗi ngày và 5 ngày mỗi tuần cũng sẽ giúp đạt được mục tiêu giảm cân. 2. Chế độ ăn phù hợp với người bệnh gan nhiễm mỡ. Theo thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Ngọc Đại Lâm, trưởng khoa nội gan mật, Bệnh viện E, người bệnh gan nhiễm mỡ cần duy trì chế độ sinh hoạt điều độ, ăn uống lành mạnh với một số nguyên tắc dinh dưỡng, ăn nhiều rau xanh. Người bệnh gan nhiễm mỡ nên tăng cường ăn rau xanh và trái cây vì những thực phẩm này có chứa nhiều vitamin và chất xơ, có tác dụng kích thích nhu động ruột, giảm nguy cơ táo bón và hạn chế nguy cơ xơ vữa động mạch. Đặc biệt, vitamin A và vitamin E trong rau quả có thể làm giảm nguy cơ tích tụ mỡ trong gan. Bệnh nhân gan nhiễm mỡ nên bổ sung tối thiểu 300 g rau xanh, 200 g quả chín tươi mỗi ngày. Ăn nhiều ngũ cốc và hạn chế đường. Ăn nhiều ngũ cốc nguyên hạt thay cho tinh bột trong bữa sáng là một thói quen có thể giúp giảm mỡ trong gan. Thói quen này có thể làm tăng đáng kể chất xơ và giảm chất béo và các thành phần gây viêm có trong nhiều loại các tinh chế. Tiêu thụ thực phẩm chứa nhiều đường một cách thường xuyên có thể góp phần làm tăng mỡ gan. Ngay cả khi chỉ ăn một lượng vừa phải vẫn có thể làm tăng sản lượng mỡ gan. Vì vậy, vào buổi sáng, nếu cần cung cấp một chút ngọt cho cơ thể thì nên chọn trái cây thay vì bánh ngọt. Điều này sẽ vẫn cung cấp cho cơ thể một số chất xơ hữu ích và thỏa mãn cảm giác thèm ngọt mà không cần thêm đường. Hạn chế tối đa các loại thịt đã qua chế biến. Gan nhiễm mỡ không liên quan đến rượu có nhiều khả năng xảy ra với mức cholesterol xấu cao và ở những người thừa cân hoặc béo phì. Việc tiêu thụ thường xuyên các loại thịt chế biến sẵn có thể góp phần làm tăng cholesterol và các vấn đề về tim mạch khác. Các loại thịt đã qua chế biến như thịt xông khói và xúc xích có hàm lượng chất béo bão hòa và calo gây tắc nghẽn động mạch cao hơn. Vì vậy, thay bằng việc ăn những thực phẩm chế biến sẵn, hãy thử ăn nhiều trái cây và rau vào bữa sáng, chỉ thỉnh thoảng chọn một lượng rất nhỏ thịt chế biến. Ăn đủ protein. Protein rất quan trọng đối với việc đảm bảo năng lượng cho cơ thể. Tuy nhiên khi lá gan bị bệnh, quá trình chuyển hóa protein bị ảnh hưởng. Vì vậy, những người bị bệnh gan nhiễm mỡ nên ăn đủ lượng và lựa chọn nguồn protein phù hợp mà cơ thể cần để không ảnh hưởng xấu đến gan. Bên cạnh việc đảm bảo cơ thể có đủ năng lượng cho hoạt động hàng ngày mà vẫn có thể duy trì cân nặng hợp lý. Tăng cường axit béo omega 3, chất béo không bão hòa. Người bệnh nên kiêng mỡ động vật vì sẽ tạo gánh nặng trong quá trình đào thải ở gan. Thay vào đó nên sử dụng các loại chất béo không bão hòa có tác dụng làm giảm cholesterol. Một số loại thực phẩm nên dùng là dầu thực vật, quả ốc chó, hạt lanh, quả bơ. Axit béo omega 3 có trong cá ngừ, cá hồi, cá thu, nhộng tằm có tác dụng làm giảm nồng độ triglyceride trong máu. Đây là một trong những yếu tố gây nên bệnh gan nhiễm mỡ. Không uống rượu. Những người mắc bệnh gan nhiễm mỡ phải tránh uống rượu bia vì có thể làm trầm trọng thêm tình trạng bệnh. Uống rượu làm cho gan phải hoạt động nhiều hơn để có thể thải bỏ độc tố ra khỏi cơ thể. Từ đó, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người bệnh gan nhiễm mỡ. 3. 7 thực phẩm tốt cho bệnh gan nhiễm mỡ. Người bệnh gan nhiễm mỡ nên uống cà phê không đường, không thêm đường hoặc sữa. Cà phê đã được chứng minh là một trong những cách hiệu quả để cải thiện gan nhiễm mỡ. Trong cà phê có chứa hàm lượng lớn caffeine,
Khi vào cơ thể sẽ làm giảm bớt hàm lượng enzyme gan bất thường và ngăn chặn khởi phát các bệnh lý về gan. Hàm lượng protein zonulin trong cà phê có tác dụng làm giảm tính thẩm thấu của ruột, ngăn ngừa sự xuất hiện của tác nhân gây gan nhiễm mỡ, tránh để bệnh tiến triển sang giai đoạn nặng hơn. Đồng thời, một số hoạt chất trong cà phê còn có khả năng ngăn ngừa sự hình thành sẹo gan, giúp phòng ngừa bệnh xơ gan. Trà xanh rất giàu các chất chống oxy hóa có lợi cho sức khỏe. Uống trà xanh thường xuyên giúp đốt cháy chất béo trong cơ thể. Nước trà xanh cũng giúp phòng chống bệnh gan nhiễm mỡ hiệu quả, đặc biệt đối với người có bệnh gan nhiễm mỡ không do rượu. Những lợi ích của trà xanh: cản trở sự hấp thụ chất béo, tăng cường hiệu quả chuyển hóa chất béo thành năng lượng hoạt động cho gan, loại bỏ chất béo trong gan. Tỏi là thực phẩm có hàm lượng allicin và hợp chất sulfur dồi dào, giúp ức chế tổng hợp cholesterol xấu và đào thải chúng ra khỏi cơ thể. Hai hoạt chất này cũng giúp ức chế sự tổng hợp cholesterol ở gan và ức chế men FrO để lipid ở các tế bào gan không bị lắng động. Chính vì vậy, ăn tỏi thường xuyên, đặc biệt là tỏi sống giúp hỗ trợ điều trị gan nhiễm mỡ hữu hiệu. Dầu ô liu. Một số loại dầu có thể cung cấp chất béo lành mạnh, chẳng hạn như dầu ô liu và dầu bơ. Trong đó, dầu ô liu chứa hàm lượng axit béo omega 3 dồi dào, có tác dụng giúp mang lại cảm giác no và giảm nồng độ men gan, qua đó giúp phòng ngừa gan nhiễm mỡ. Các loại dầu khác có nhiều chất béo không bão hòa đơn bao gồm dầu vừng, lạc, hướng dương, hạt cải, đậu nành. Một số bằng chứng cho thấy rằng các sản phẩm từ đậu nành, chẳng hạn như sữa đậu nành hoặc đậu phụ, có thể cải thiện gan nhiễm mỡ. Đó là do protein thực vật có trong đậu nành hay sữa chua đậu nành, góp phần làm giảm gánh nặng tích tụ mỡ ở gan mà vẫn đủ năng lượng cung cấp cho cơ thể. Vì vậy, người bệnh gan nhiễm mỡ nên tăng cường sử dụng các sản phẩm từ đậu nành. Cá béo. Các loại cá béo như cá hồi, cá mòi, cá ngừ có nhiều axit béo omega 3 giúp cải thiện mức chất béo trong gan và làm giảm viêm. Vì vậy, bổ sung cá trong các bữa ăn hàng ngày để vừa hỗ trợ điều trị gan nhiễm mỡ vừa cải thiện sức khỏe tổng thể. Ngũ cốc nguyên hạt. Ngũ cốc nguyên hạt, đặc biệt là những loại có chỉ số đường huyết thấp hơn, chẳng hạn như yến mạch nguyên hạt rất giàu vitamin, khoáng chất và chất xơ. Chúng hỗ trợ cảm giác no và tiêu hóa khỏe mạnh và là sự thay thế tuyệt vời cho các loại carbohydrate tinh chế. Màu trắng. Yến mạch là thực phẩm chứa nhiều chất xơ giúp giảm cân hiệu quả. Giảm cân nặng cũng là một trong những yếu tố quan trọng trong điều trị gan nhiễm mỡ. Carbohydrate từ ngũ cốc nguyên hạt như bột yến mạch cung cấp năng lượng cho một ngày hoạt động của cơ thể. Ở nội dung thứ 2 chúng ta tìm hiểu thêm 4 bài thuốc trị gan nhiễm mỡ hiệu quả nhé. Hiện nay người bệnh gan nhiễm mỡ có xu hướng gia tăng do lối sống ăn nhiều đồ bổ béo, ít vận động. Chứng gan nhiễm mỡ do tế bào gan tích tụ quá nhiều chất béo, thuộc chứng bệnh đạm thấp trong Đông y. Dưới đây là 4 trong số các bài thuốc trị bệnh hiệu quả. Người bệnh gan nhiễm mỡ thường biểu hiện đầy bụng, chậm tiêu, chán ăn, mệt mỏi, có khi vàng da, rối loạn tiêu hóa, đau bụng, tức hạ sườn phải, da loang lỗ, xỉn màu. Nguyên nhân phần nhiều khí hư, chức năng gan suy giảm do ăn nhiều chất béo, ngọt, lười vận động, hoặc thức ăn sống lạnh hại tỳ không đủ sức vận hóa sinh đàm, thủy thấp và dưỡng chất động lại gây béo phì, gan nhiễm mỡ. Phép trị: kiện tỳ, ít chú can, hóa thấp trệ. Bệnh này nếu không phòng trị để lâu có thể làm giảm chức năng gan, thậm chí có thể gây xơ gan, ung thư gan. Dưới đây là một số bài thuốc có tác dụng phòng trị gan nhiễm mỡ. 1. Bài thuốc bán hạ bạch tuộc thiên ma than gia giảm phòng trị gan nhiễm mỡ. Bài thuốc dùng cho chứng gan nhiễm mỡ mà bụng đầy, chậm tiêu hay đau đầu, chóng mặt. Thành phần bài thuốc gồm các vị sau: thương truộc 12g, thiên ma 12g, bán hạ 8g, trần bì 12g, hoàng bá 10g, phục linh 14g, trạch tả 10g, sinh khương 12g, cam thảo 6g, mạch nha 12g, thần khúc 12g. Cách dùng: sắc hoặc làm hoàng uống. Sắc ngày 1 thang, chia 2 đến 3 lần. Uống khi thuốc còn ấm. Làm hoàng viên bằng hạt ngô đồng. Ngày uống 10 đến 15 viên. Chia 2 lần. Uống với nước ấm. Tác dụng: kiện tỳ, trừ thấp, giáng đàm hỏa. Trị chứng tràng vị hư thủy thấp, đầu đau, nghẹt mũi, người nặng nề, sau khi ăn hay mệt buồn ngủ, chứng gan nhiễm mỡ người mập, thừa cân, da giảm, nếu ăn kém, tay chân lạnh do khí hư da, hoàng kỳ 14g, đẳng sâm 12g. Nếu đau đầu, chóng mặt nhiều da bạch cương tàm 12g. Chống chỉ định, chứng can âm hư nội nhiệt, miệng khô khát, can hỏa thịnh, đau đầu, mặt đỏ, bốc hỏa. 2. Bài ôn đẫm than da giảm. Bài thuốc dùng cho chứng gan nhiễm mỡ mà nóng nhiều do nội thấp nhiệt. Thành phần bài thuốc gồm các vị thuốc sau: bán hạ 12g,
trúc nhự 20g, chỉ thực 12g, phục linh 20g, trần bì 12g, sơn tra 20g, thần khúc 20g, cam thảo 4g. Cách dùng, sắc hoặc làm hoàng uống. Sắc ngày 1 thang, chia 2 đến 3 lần. Uống khi thuốc còn ấm. Làm hoàng viên bằng hạt ngô đồng. Ngày uống 10 đến 15 viên, chia 2 lần. Uống với nước ấm. Công dụng, lý khí hóa đờm, thanh đỡm, hòa vị. Bài dùng rất thích hợp với người béo phì, gan nhiễm mỡ, nóng nhiệt đầy tức hông sườn, miệng đắng, đi ngoài táo khó, tiểu vàng, do can khí uất kết. Da giảm, nếu bụng đầy da la bạc tử 16g, bụng đầy ăn kém da ngải diệp 12g. Nếu hay ăn thịt bụng đầy chậm tiêu da sơn tra 14g. Nếu ăn rau củ bụng đầy da sai nhân 6g. Nếu ăn chất bột bụng đầy da mạch nha 14g, thần khúc 14g. Chống chỉ định, chứng âm hư, người gầy gò mà gan nhiễm mỡ. 3. Bài Đại An Hoàng gia giảm. Bài thuốc dùng trong các chứng gan nhiễm mỡ, mập thừa cân, tỳ hư thấp trệ nhiều. Thành phần bài thuốc gồm các vị sau: sơn tra 20g, bạch linh 20g, thần khúc 16g, liên kiều 14g, bán hạ 12g, trần bì 12g, nhân sâm 14g, la bạc tử 12g, mạch nha 12g. Cách dùng, sắc hoặc làm hoàng uống. Sắc ngày 1 thang, chia 2 đến 3 lần. Uống khi thuốc còn ấm. Làm hoàng viên bằng hạt ngô đồng. Ngày uống 10 đến 15 viên, chia 2 lần. Uống với nước ấm. Tác dụng, tiêu thực, đạo trệ, trị ăn uống không tiêu do tỳ khí hư. Bài rất thích hợp cho người gan nhiễm mỡ, mập phì, ăn uống không tiêu, do tỳ hư thấp trệ. Da giảm, nếu bụng đầy, ho đàm da tô tử 14g, bạch giới tử 16g. Nếu bụng đầy da la bạc tử 16g, bụng đầy ăn kém da ngải diệp 12g. Nếu hay ăn thịt bụng đầy chậm tiêu da sơn tra 14g. Nếu ăn rau củ bụng đầy da sai nhân 6g. Nếu ăn chất bột bụng đầy da mạch nha 14g, thần khúc 14g. Chống chỉ định, cho người gầy gò mà gan nhiễm mỡ. 4. Bài thuốc Bắc vị Hoàng gia giảm. Dùng cho các chứng gan nhiễm mỡ mà chân không ấm do thận khí hư. Thành phần bài thuốc gồm các vị sau: thục địa 30g, sơn dược 18g, sơn thù 14g, đơn bì 16g, phục linh 16g, trạch tả 10g, ngưu tất 14g, nhục quế 8g, phụ tử 8g, ngải diệp 12g. Cách dùng, sắc hoặc làm hoàng uống. Sắc ngày 1 thang, chia 2 đến 3 lần. Uống khi thuốc còn ấm. Làm hoàng viên bằng hạt ngô đồng. Ngày uống 10 đến 15 viên, chia 2 lần. Uống với nước ấm. Tác dụng, ôn bổ thận dương, hóa đàm thấp, trị chóng mặt, ù tai, đau lưng mỏi gối. Dùng trị các chứng thủy thấp ứ động trong cơ thể. Da giảm, nếu khó ngủ da bá tử nhân 12g. Nếu ăn kém huyết áp cao da ngải diệp 12g, sai nhân 6g, và bỏ phụ tử, nhục quế. Kiêng kỵ, phụ nữ có thai, âm hư động hỏa, trẻ em dưới 15 tuổi. Lưu ý, các bài thuốc trên chỉ có tính tham khảo. Người bệnh gan nhiễm mỡ tuyệt đối không tự ý dùng theo mà cần có chỉ định dùng thuốc của thầy thuốc y học cổ truyền. 5. Phòng ngừa bệnh gan nhiễm mỡ. Chế độ ăn lành mạnh, nhiều rau xanh, hoa quả, ít mỡ động vật thay bằng dầu thực vật. Tập luyện thể dục thường xuyên, ít nhất 30 phút mỗi ngày, 5 ngày mỗi tuần. Giảm cân nếu thừa cân. Không uống rượu bia. Tiêm phòng viêm gan B. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích, mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.